Nghiệp độc mồm độc miệng, bắt hồn vợ trẻ. Quyên, một cô gái trẻ, vừa kết hôn với Long và chuyển về sống cùng gia đình chồng. Từ khi về nhà, cô luôn cảm nhận có điều gì đó kỳ lạ trong căn nhà cổ kính này. Đặc biệt là ánh mắt đầy thù hận từ Hạnh, vợ cũ của Long, người đã qua đời cách đây 2 năm. Hạnh khi còn sống nổi tiếng trong gia đình là người độc mồm độc miệng. Cô luôn tìm cách nói xấu bố mẹ chồng, bịa đặt những chuyện không có thật để gây mâu thuẫn. Không những thế, Hạnh còn xúi Long cắt đứt quan hệ với gia đình, khiến họ sống trong cảnh chia rẽ, bất hòa. Một ngày nọ, Hạnh đột ngột qua đời trong một tai nạn bí ẩn, để lại sự oán hận ngùn ngụt chưa được giải thoát. Kể từ khi Quyên dọn vào, những hiện tượng lạ bắt đầu xuất hiện. Đêm đến, Quyên nghe tiếng ai đó thầm thì bên tai. Cô cũng sẽ như tôi thôi, chẳng khác được đâu. Lúc đầu, Quyên nghĩ mình bị ảo giác, nhưng mọi chuyện ngày càng tồi tệ hơn khi cô phát hiện những vết cào trên cửa phòng mình dù không ai ra vào. Một đêm nọ, Quyên nằm mơ thấy Hạnh, khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt đen sâu thẳm, đứng trước giường cô. Hạnh cười gằn, cô nghĩ cô có thể thay thế tôi sao? Không dễ thế đâu. Quyên tỉnh dậy trong cơn hoảng loạn, nhưng giấc mơ ấy cứ lặp đi lặp lại. Quá sợ hãi, Quyên kể mọi chuyện với mẹ chồng. Bà lặng lẽ thở dài, rồi đưa Quyên một bức ảnh gia đình cũ. Trong ảnh, Hạnh đứng bên Long, ánh mắt tràn đầy sự thù hận. Mẹ chồng Quyên tiết lộ rằng sau khi Hạnh qua đời, nhiều lần cả nhà nghe thấy tiếng khóc, tiếng cười ma quái trong đêm. Bà đã mời thầy đến làm lễ siêu độ, nhưng dường như linh hồn Hạnh vẫn không chịu rời đi vì những nghiệp chướng cô đã gây ra. Quyên quyết định nhờ một thầy pháp uy tín. Trong buổi lễ, hồn Hạnh nhập vào Long và hét lên, tôi hận tất cả các người. Thầy pháp niệm chú, ánh sáng từ đèn cầy bỗng bùng lên mạnh mẽ. Hồn Hạnh kêu thét rồi tan biến, để lại căn nhà yên bình. Từ đó, Quyên sống hạnh phúc bên gia đình chồng. Nhưng cô luôn nhớ lời thầy dặn, đừng bao giờ để tâm địa độc ác hay lời lẽ cay nghiệt làm mờ lý trí. Những gì ta gieo sẽ là những gì ta gặt. Sau buổi lễ trục vong, mọi thứ dường như đã yên ổn. Nhưng không lâu sau, Quyên lại bắt đầu cảm thấy có điều gì đó bất thường. Những đêm yên tĩnh, khi cả nhà đã chìm vào giấc ngủ, cô nghe thấy tiếng thì thầm bên tai. Cô nghĩ mọi chuyện đã kết thúc sao? Nghiệp báo không dễ dàng tan biến như thế đâu. Lần này, không chỉ là âm thanh, mà đồ vật trong nhà cũng có dấu hiệu kỳ lạ. Gương trong phòng Quyên mỗi sáng đều hiện lên những dòng chữ mờ mịt như được viết bằng ngón tay. Hãy trả lại những gì thuộc về tôi. Cô sợ hãi kể với Long, nhưng anh chỉ cho rằng cô căng thẳng và tưởng tượng. Một đêm, khi Quyên đang ngủ, cô bỗng giật mình tỉnh dậy vì cảm giác ai đó đang nắm chặt cổ tay mình. Nhìn xuống, cô thấy một bàn tay lạnh lẽo, xương sẩu đang siết lấy tay cô. Đôi mắt Quyên mở to trong sợ hãi, nhưng khi bật đèn lên, không có gì ngoài những vết bầm tím trên cổ tay cô. Những ngày sau, Quyên bắt đầu cảm nhận mình dần yếu đi, cơ thể lạnh ngắt và luôn mệt mỏi. Mẹ chồng nhận ra điều bất thường và mời thầy Pháp quay lại. Trong buổi lễ, thầy Pháp lặng lẽ quan sát rồi nói, oán linh chưa tan vì còn vướng nghiệp cũ. Cô Hạnh đã kéo theo cả những oan hồn khác mà cô ấy gây hại lúc sống. Nếu không giải quyết triệt để, cả gia đình này sẽ không yên. Thầy Pháp yêu cầu cả gia đình cùng nhau làm lễ sám hối, cầu siêu và hóa giải nghiệp chướng bằng sự thành tâm. Trong buổi lễ, Quyên bất ngờ cảm nhận được bóng dáng một người phụ nữ đứng ngay sau lưng mình. Cô không dám quay lại, nhưng nghe rõ giọng nói lạnh lùng. Ta đã mất tất cả, sao các người được hạnh phúc? Thầy Pháp liên tục tụng chú, trong khi ánh nến chập chờn như sắp tắt. Một luồng khí lạnh ùa qua, kèm theo tiếng khóc ai oán vang vọng khắp căn nhà. Đột nhiên, giọng nói ấy yếu dần, cho đến khi chỉ còn tiếng nến cháy lách tách trong căn phòng. Thầy Pháp nhắc nhở, không chỉ cầu siêu cho người đã khuất, mà người sống cũng cần sống đúng đạo, tránh gây oán hận. Những lời cay nghiệt, hành động ác độc không chỉ làm hại người khác, mà còn kéo cả mình vào vòng nghiệp báo. Sau lễ giải oan, Quyên không còn gặp hiện tượng lạ. Cô quyết tâm sống đúng mực, luôn nhắc mình về hậu quả của nghiệp chướng để bảo vệ hạnh phúc và sự bình yên cho gia đình. Tưởng chừng mọi chuyện đã kết thúc sau lễ giải oan, nhưng vài tuần sau, Quyên lại bắt đầu gặp những hiện tượng tâm linh khác. Lần này, nó không diễn ra trong nhà, mà ở khu vực giếng cũ phía sau vườn. Giếng đã lâu không sử dụng. Miệng giếng bị rêu phong phủ kín. Nhưng mỗi đêm, Quyên lại nghe tiếng nước chảy róc rách, như thể ai đó đang múc nước. Một đêm, không kìm được tò mò, Quyên rón rén ra vườn.
Ánh trăng mờ nhạt chiếu lên miệng giếng. Cô thấy một bóng người phụ nữ tóc dài, mặc áo trắng, đang ngồi gục đầu bên giếng. Quyên sợ hãi định quay đi, nhưng bỗng bóng dáng ấy ngẩng lên, lộ ra khuôn mặt tái nhợt với đôi mắt đen trũng sâu, nhìn chằm chằm vào cô. Cô nghĩ mình thoát được sao? Mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Giọng nói vang lên như vọng từ lòng giếng. Quyên hét lớn và ngất đi tại chỗ. Khi tỉnh lại, cô đã nằm trong phòng, xung quanh là Long và mẹ chồng lo lắng. Nhưng khi kể lại mọi chuyện, mẹ chồng chỉ im lặng, ánh mắt phảng phất nỗi sợ hãi. Sau cùng bà nói, giếng ấy từng xảy ra chuyện. Lúc còn sống, Hạnh đã lỡ đẩy một cô giúp việc xuống giếng vì mâu thuẫn. Xác cô ấy được vớt lên, nhưng từ đó giếng này luôn lạnh lẽo và không ai dám tới gần. Cả nhà quyết định nhờ thầy Pháp đến lần nữa. Thầy Pháp đứng trước giếng, lặng lẽ niệm chú, rồi bất ngờ hất bát nước lên không trung. Một bóng hình mờ ảo hiện ra trong làn khói, gương mặt người phụ nữ trẻ đầy đau đớn. Hạnh đã khiến ta chết oan, giờ các người cũng không được yên. Bóng hình ấy gào lên. Thầy Pháp nghiêm giọng. Oán hồn, nếu không buông bỏ, nghiệp báo sẽ kéo dài mãi. Hãy chấp nhận siêu thoát để không còn vướng bận nơi trần thế. Sau một hồi tụng kinh, bóng hình ấy tan dần, để lại một làn khói trắng mỏng manh rồi biến mất. Thầy Pháp nói với cả gia đình, hồn oan đã siêu thoát, nhưng nghiệp cũ của nhà này cần thời gian để hóa giải. Hãy sống thiện lành, làm việc thiện để chuộc lại lỗi lầm của đời trước. Từ đó, Quyên không còn thấy hiện tượng lạ. Cô cùng gia đình quyết tâm sống chan hòa, thường xuyên làm lễ cầu siêu và giúp đỡ người khác để hóa giải những oan nghiệt mà kiếp trước để lại. Nhưng sâu trong lòng, cô vẫn luôn cảm giác có ánh mắt nào đó dõi theo mình từ miệng giếng, như một lời nhắc nhở không bao giờ được quên. Sau khi giếng cũ được giải oán, gia đình Quyên tưởng mọi thứ đã hoàn toàn yên ổn. Nhưng vào một đêm khuya, khi cả nhà đang ngủ, Quyên bỗng giật mình bởi tiếng khóc nỉ non vang lên từ phía phòng kho, nơi lâu nay chỉ để những đồ đạc cũ kỹ. Tiếng khóc ấy vừa ai oán vừa giận dữ, làm Quyên rùng mình, nhưng cô quyết định không kể với ai vì sợ mọi người lo lắng. Ngày hôm sau, Quyên thử vào phòng kho kiểm tra. Không khí trong phòng lạnh lẽo lạ thường, khác hẳn cái nóng bên ngoài. Khi cô mở chiếc hòm gỗ cũ ở góc phòng, bỗng một làn khói trắng thoát ra và hình ảnh Hạnh hiện lên thoáng chốc, ánh mắt đầy hận thù. Quyên hoảng hốt đóng sập nắp hòm lại, nhưng từ đó những hiện tượng kỳ lạ ngày càng nhiều hơn. Ban đêm, tiếng bước chân lộc cộc vang lên dọc hành lang, nhưng khi mở cửa, hành lang lại trống trơn. Những bức ảnh gia đình treo trên tường liên tục rơi xuống. Đặc biệt là tấm ảnh cưới của Quyên và Long bị rách đôi một cách kỳ lạ, chia cắt đúng chỗ hai người đứng cạnh nhau. Không chịu nổi áp lực, Quyên kể hết mọi chuyện cho Long và mẹ chồng. Mẹ chồng bàng hoàng, nói rằng chiếc hòm đó từng là nơi Hạnh cất giữ những vật dụng riêng tư. Lúc Hạnh qua đời, chúng ta không dám đụng vào vì nghĩ giữ nguyên sẽ giúp cô ấy an nghỉ, mẹ chồng thở dài. Cả nhà quyết định mời thầy Pháp đến lần nữa. Khi thầy mở chiếc hòm, ông tìm thấy một cuốn nhật ký cũ, ghi đầy những lời oán hận và nguyền rủa gia đình. Hạnh không chỉ nói lời cay nghiệt lúc sống, mà cả khi chết, cô ấy vẫn không buông bỏ được oán hận, thầy Pháp nghiêm giọng. Thầy làm lễ ngay tại phòng kho, đốt cuốn nhật ký và những vật dụng trong hòm. Trong lúc lễ diễn ra, tiếng khóc vang lên khắp căn nhà, rồi đột ngột im bặt khi ngọn lửa từ hòm vụt tắt. Thầy dặn, oán linh đã tan, nhưng gia đình cần tu tâm dưỡng tính, tránh để lời nói hay hành động gây tổn thương người khác. Những gì đã gieo xuống không dễ xóa bỏ, chỉ có sống thiện lành mới hóa giải được nghiệp cũ. Từ đó, phòng kho không còn lạnh lẽo hay vang lên tiếng khóc. Quyên và gia đình quyết định quyên góp, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, thường xuyên cầu siêu và làm việc thiện, để không chỉ giải oan cho Hạnh mà còn mang lại bình an cho gia đình mãi về sau. Sau khi chiếc hòm được đốt và những nghi lễ cuối cùng hoàn tất, cuộc sống gia đình Quyên dường như trở lại bình thường. Nhưng vào một đêm trăng tròn, Quyên nằm mơ thấy mình đứng giữa căn nhà, bao quanh bởi một làn sương mờ ảo. Trước mặt cô, Hạnh xuất hiện lần cuối. Không còn là hình bóng đầy oán hận, Hạnh trông như được giải thoát, nhưng đôi mắt vẫn ánh lên một nỗi buồn sâu thẳm. Ta đã sai, cả khi sống lẫn khi chết, Hạnh nói, giọng nhẹ như gió thoảng. Những lời độc ác, những hành động ích kỷ của ta không chỉ hủy hoại gia đình mà còn trói buộc chính linh hồn ta. Nhưng nhờ sự thành tâm của các người, ta đã có cơ hội siêu thoát. Quyên nhìn Hạnh, lòng trào dâng một nỗi thương cảm.
Hạnh, hãy ra đi thanh thản. Chúng tôi sẽ luôn cầu nguyện để chị được bình an. Hạnh gật đầu, đôi mắt ướt nước, rồi dần tan biến trong làn sương. Khi tỉnh dậy, Quyên nhận ra mình đang nắm chặt một bông hoa trắng trong tay, không biết từ đâu rơi xuống. Từ hôm đó, mọi hiện tượng lạ hoàn toàn biến mất. Gia đình Quyên sống trong hòa thuận, mà không còn những mâu thuẫn hay bất hòa trước đây. Quyên thường xuyên làm lễ cầu siêu cho Hạnh, như một cách nhắc nhở bản thân và gia đình về những bài học từ quá khứ. Cô thấm thía rằng, lời nói có thể cứu rỗi, nhưng cũng có thể hủy hoại. Oán hận chỉ kéo dài đau khổ, còn tha thứ và thiện lương mới là con đường giải thoát. Đó cũng chính là bài học mà gia đình Quyên mãi khắc ghi, để sống một cuộc đời an yên, không còn bị bóng ma của quá khứ đeo bám.